Tê giác Ấn Độ hoặc tê giác một sừng lớn. Với tên này giúp chúng ta phân biệt chúng với các đồng loại ở châu Phi, vì loài này chỉ có một chiếc sừng trên đầu. Chào tất cả các bạn. Tê giác Ấn Độ thực sự là một loài động vật độc đáo và hấp dẫn. Vì vậy, để hiểu thêm về loài kỳ lân đến từ vùng hoang dã Ấn Độ này, chúng ta cùng nhau khám phá chúng nhé. Về tên gọi, tên khoa học của tê giác Ấn Độ là Rhinoceros unicornis. Chi Rhinoceros trong tiếng Hy Lạp nghĩa là mũi và sừng, và chi này bao gồm hai loài tê giác một sừng là tê giác Ấn Độ và tê giác Java. Và unicornis cũng là tiếng Latin, có nghĩa là một sừng. Về kích thước, trong số các loài động vật có vú trên cạn có nguồn gốc từ châu Á, tê giác Ấn Độ có kích thước lớn thứ hai chỉ sau loài voi châu Á. Chúng cũng là loài tê giác lớn thứ hai đang tồn tại, chỉ sau loài tê giác trắng. Con đực có chiều dài từ đầu đến thân là 368 đến 380 cm và chiều cao tính từ vai xuống chân là 170 đến 186 cm. Trong khi con cái có chiều dài từ đầu đến thân là 310 đến 340 cm và chiều cao tính từ vai xuống chân là 148 đến 173 cm. Con đực nặng trung bình khoảng 2.200 kg và nặng hơn con cái. Con cái trung bình nặng khoảng 1.600 kg. Về chế độ ăn, tê giác là loài động vật ăn cỏ. Chế độ ăn của chúng hầu như chỉ bao gồm các loại cỏ, nhưng chúng cũng ăn lá cây, cành cây bụi, cây xanh, hoa quả và các loại thực vật thủy sinh sống dưới nước hoặc nổi trên nước. Chúng sử dụng đôi môi uốn lượn để chộp các cây thân cỏ, dùng môi uốn thân cây xuống, cắn đứt phần ngọn cây và sau đó ăn phần cỏ bên dưới. Ngoài ra, tê giác có thể ăn những cây cỏ hoặc cây non rất cao bằng cách đi đến những cây này và đặt hai chân ở hai bên cây, sau đó dùng sức nặng của cơ thể để đẩy gốc cây ngã xuống ngang miệng của chúng. Các con cái cũng sử dụng kỹ thuật này để lấy thức ăn cho con non của chúng. Mỗi khi uống nước, tê giác sẽ uống từ 1 hoặc 2 phút. Thường chúng sẽ uống cho đủ lượng nước đã mất khi đi tiểu. Tê giác có thể ngủ đứng hoặc nằm. Khi chìm vào giấc ngủ sâu, chúng thường nằm xuống, chân hơi co lại và đưa sang một bên. Giấc ngủ của tê giác Ấn Độ thường gián đoạn. Mỗi ngày chúng ngủ tổng cộng là khoảng 8 giờ đồng hồ. Ở những vùng nước nông, các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy tê giác đang ngủ với cơ thể chìm trong nước và mũi của chúng nổi lên trên mặt nước để thở. Khi mặt trời lên cao, loài tê giác này có thể được tìm thấy dưới những bóng cây, hoặc đơn giản là ngâm mình trong bùn để nghỉ ngơi. Vào ban đêm, chúng sẽ luân phiên giữa việc nghỉ và ăn uống. Môi trường sống của tê giác Ấn Độ là gì? Tê giác thường sống ở các vùng đồng bằng ngập nước, đó là những khu vực gần các con sông bị ngập lụt vào mùa mưa. Đất ở những khu vực này màu mỡ và mọc nhiều thảm thực vật, là nơi hoàn hảo cho loài tê giác ăn cỏ. Ngoài ra, những con tê giác này đôi khi sống trong các khu rừng và đầm lầy gần với vùng đồng bằng ngập lũ hoặc ở các khu vực đồng cỏ khác. Xung quanh môi trường sống của tê giác đều có con người sinh sống. Vì vậy, tê giác đôi khi được quan sát thấy ở những cánh đồng hoặc khu rừng do con người tạo ra. Tê giác Ấn Độ có thể di chuyển nhanh đến mức nào? Một con tê giác Ấn Độ có thể chạy với tốc độ tối đa 55 km/h, nhanh gần gấp 2 lần so với loài hà mã. Tê giác Ấn Độ có nguy hiểm không? Thực tế, tê giác Ấn Độ rất nguy hiểm và có thể gây ra những vết thương nặng đến nỗi dẫn đến chết người. Chúng thường chiến đấu bằng những chiếc răng cửa sắc như dao ở hàm dưới mà không phải dùng sừng của mình. Răng của chúng có thể dài đến 13 cm ở những con đực thống trị. Chúng cạnh tranh với những con đực thống trị khác để giao phối với những con cái trong môi trường sống hoang dã. Các nếp gấp trên da của chúng trông giống như áo giáp. Da của loài tê giác Ấn Độ có màu xám nâu với những nốt sần nổi trên cổ, vai và chân. Một sự thật thú vị khác về loài tê giác là chúng bơi rất giỏi, cũng như có thể lặn và tìm kiếm thức ăn là các loài thực vật thủy sinh dưới nước. Nhiều người cho rằng sừng của tê giác Ấn Độ dùng để chiến đấu, nhưng điều này hoàn toàn sai lầm. Sừng được sử dụng chủ yếu để tìm kiếm thức ăn và tìm kiếm rễ cây. Sừng được tạo thành từ keratin, là chất hình thành nên móng tay của con người, và cũng có thể mọc lại nếu bị gãy. Về quá trình sinh sản, con cái có thể bắt đầu sinh sản lúc 4 tuổi và con đực thường trưởng thành về sinh dục lúc 9 tuổi.
Tê giác không có mùa sinh sản nhất định và con cái có thể tạo khoảng cách khoảng 3 đến 4 năm giữa các lứa con. Tê giác cái sẽ mang thai trong khoảng 15 đến 16 tháng. Ngay khi chuẩn bị sinh, con cái sẽ tìm không gian vắng vẻ, yên tĩnh để sinh. Khi mới sinh, tê giác con có thể nặng từ 58 đến 70 kg và chúng sẽ ở với mẹ trong 1 năm rưỡi đầu tiên trong cuộc đời. Trung bình mỗi ngày con non sẽ uống 20 đến 30 lít sữa và bắt đầu gặm và ăn thức ăn thô khi được 3 đến 5 tháng tuổi. Nhưng có thể tiếp tục uống sữa mẹ đến 20 tháng tuổi. Những con non này cũng dễ bị loài hổ ăn thịt trong tự nhiên. Tương tác với động vật khác. Tê giác Ấn Độ có ít kẻ thù tự nhiên ngoại trừ hổ. Đôi khi hổ sẽ giết những con non không nhận được bảo vệ. Nhưng tê giác trưởng thành ít bị tổn thương hơn do kích thước của chúng. Mặc dù vậy, vào tháng 3 năm 2017, một nhóm gồm 4 con hổ với một con hổ đực trưởng thành, một hổ cái và 2 hổ con đã giết chết một tê giác đực đã 20 tuổi trong khu bảo tồn hổ Duhwa. Sáo nâu và diệt bạch thường ăn động vật không xương sống từ da và xung quanh chân của tê giác. Ruồi Tabanus, một loài ruồi thuộc họ ruồi trâu, được biết đến là loài cắn tê giác. Tê giác cũng dễ bị lây lan bởi các loại ký sinh trùng như đĩa, ve và giun tròn. Bệnh than và bệnh nhiễm trùng đường huyết được biết là đã xảy ra với loài tê giác. Hành vi xã hội và lãnh thổ. Thứ nhất, về tính xã hội. Tê giác Ấn Độ thường sống đơn độc, ngoại trừ những con cái có đàn con nhỏ. Lãnh thổ của tê giác đực không được phân chia rõ ràng, nơi mà chúng sinh sống một mình, nhưng chúng luôn bảo vệ nơi này một cách quyết liệt và lãnh thổ này cũng có thể trùng lẫn với các vùng lãnh thổ khác. Các vùng lãnh thổ của chúng thay đổi theo sự sẵn có của thức ăn so với mùa ở thời điểm hiện tại. Con cái cũng có thể di chuyển ra vào các vùng lãnh thổ này tùy thích. Nếu thức ăn dồi dào trong cùng một khu vực, không có gì là lạ khi chúng ta nhìn thấy một số con tê giác gặm cỏ cùng nhau. Lãnh thổ của tê giác đực. Tê giác đực chiến đấu dữ dội để giành những khu vực sinh sống ưa thích. Cái chết của con đực trong một trong những trận chiến đấu này không phải là hiếm, thường là vài ngày sau đó do đã bị thương trong cuộc chiến. Lãnh thổ của tê giác cái. Những lãnh thổ này có xu hướng trùng với các lãnh thổ khác và cũng phụ thuộc vào các nguồn tài nguyên sẵn có trong một khu vực cụ thể. Chiếc sừng duy nhất của tê giác xuất hiện ở cả con đực lẫn con cái, nhưng không xuất hiện ở con non mới sinh và chỉ bắt đầu xuất hiện sau khoảng 6 năm. Ở hầu hết những con trưởng thành, sừng của chúng có chiều dài khoảng 25 cm, nhưng cũng đã được ghi nhận rằng chiếc sừng này cũng có thể dài đến 36 cm và nặng 3,1 kg. Tê giác gần như hoạt động mạnh nhất vào sáng sớm, chiều muộn và ban đêm, nhưng sẽ nghỉ ngơi vào những ngày nắng nóng. Chúng thường xuyên tắm nước. Sự hiện diện phong phú của các mạch máu bên dưới mô ở các nếp gấp khiến chúng có màu hơi hồng. Những nếp gấp này trên da làm tăng diện tích bề mặt và trữ nước và có thể giữ nước ngay cả khi chúng rời khỏi bãi đầm của mình. Tê giác cũng tập trung lại thành các nhóm trong một thời gian ngắn, đặc biệt là sinh sống ở các bãi đầm của rừng trong mùa mưa và trên các đồng cỏ vào tháng 3 và tháng 4. Các nhóm này thường lên đến 10 cá thể tê giác tập trung lại thành một đàn, thường gồm một con đực thống trị cùng những con cái và đàn con của chúng, nhưng không có con đực sắp trưởng thành nào khác. Tê giác có thị lực kém nhưng thính giác và khứu giác rất tốt. Chúng tìm ra bạn tình để giao phối bằng cách lần theo mùi hương mang đặc trưng của loài. Tê giác thích dành thời gian ở những khu vực cung cấp đủ nước và bùn. Điều này được dùng để làm mát cho cơ thể chúng vào thời điểm nóng nhất trong ngày. Tê giác Ấn Độ giao tiếp với nhau như thế nào? Tê giác sử dụng âm thanh của chúng để giao tiếp với nhau. Có nhiều loại âm thanh khác nhau trong cách phát âm của nó, được sử dụng để truyền tải các thông điệp khác nhau tùy thuộc vào từng tình huống. Các âm thanh bao gồm tiếng thét, tiếng gầm, tiếng rống, tiếng khịt mũi và thậm chí có thể có cả tiếng kèn. Chúng ta hãy xem một số ví dụ và hiểu về một số âm thanh của chúng. Tê giác bắt đầu hét lên nhằm biểu đạt sự sợ hãi, kinh hoàng của chúng, hoặc kêu lên một tiếng đầy thảm khốc để cảnh báo đàn con của chúng đến nơi an toàn.
Chúng cũng tạo ra những tiếng thở hỗn hển để truyền tải các thông điệp khác nhau. Về tốc độ thở và cách thở cũng khác nhau tùy theo thông điệp muốn truyền tải. Điều này được sử dụng nhằm thông báo với những con tê giác khác hợp sức với nhau để đối mặt với nguy hiểm. Những đống phân của tê giác cũng đóng vai trò để giao tiếp và đánh dấu ranh giới lãnh thổ. Một số nghiên cứu cho thấy rằng tê giác cũng có thể hạ âm xuống thấp hơn phạm vi có thể nghe thấy của con người để giao tiếp với những con tê giác khác. Ngôn ngữ cơ thể cũng là một cách khác giúp chúng giao tiếp với nhau, như khi chúng cụp tai, nghĩa là cảnh báo có một con vật khác ở gần, xoa xoa hai bên sườn của một con tê giác khác để thể hiện tình cảm, dập đầu vào bụi cây để thể hiện sự hung hăng. Con non lắc đầu như một lời mời để những con tê giác khác đến chơi với chúng, hoặc sẽ dựng tai lên khi chúng tò mò về bất cứ một điều gì đó. Việc những con sáo nâu cùng với diệt bạch thường nương nhờ vào tê giác Ấn Độ được gọi là cộng sinh tương hỗ. Những con sáo nâu này phụ thuộc vào những người bạn ăn cỏ khổng lồ để giúp chúng khuấy động côn trùng và bọ cánh cứng. Điều này góp phần cải thiện khả năng kiếm ăn của chúng một cách đáng kể. Đổi lại, những con chim này sẽ ăn những ký sinh trùng có trên da của tê giác và cảnh báo vật chủ khi có kẻ thù đến gần. Quần thể tê giác Ấn Độ từng có số lượng thấp là 100 cá thể vào đầu những năm 1900, đã tăng lên hơn 3.700 con vào năm 2021. Mặc dù vậy, chúng vẫn được xếp vào loại dễ bị tổn thương trong sách đỏ của IUCN và cần được bảo vệ nghiêm ngặt. Đó là tất cả những gì mình muốn trình bày về loài tê giác Ấn Độ. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.